Có bao giờ bạn nghe đến một đất nước cấm đặt lọ muối ở trên bàn ăn hay chưa? Đúng vậy, trên thế giới có một đất nước như vậy và đó chính là Uruguay. Ở Uruguay, nếu bạn vào nhà hàng hay quán ăn, đừng ngạc nhiên nếu không thấy lọ muối đâu cả. Muốn dùng muối ư? Bạn phải mở lời với nhân viên nhà hàng hoặc quán ăn. Nghe thì rất kỳ lạ, nhưng đằng sau đó là cả một câu chuyện rất dài liên quan đến sức khỏe, văn hóa và cả những tranh cãi nảy lửa tại Uruguay. Tại sao người Uruguay lại làm điều này? Phải chăng họ đang tiết kiệm muối và nước này không có muối? Trước tiên hãy hình dung nếu mà bạn vào một nhà hàng ở Montevideo, thủ đô của Uruguay. Trước mặt bạn sẽ là một đĩa thịt nướng asado, món ăn được gọi là quốc hồn quốc túy của đất nước này. Thơm, nóng hổi, thịt mềm tan ở trong miệng. Bạn cầm dao dĩa, chuẩn bị thưởng thức, nhưng rồi, ơ kìa lọ muối nó đâu? Bạn nhìn quanh bàn, không thấy gì. Bạn gọi phục vụ và họ nói rằng, muối hả? Anh chị phải xin mới được. Cảm giác thì như thế nào? Rất khác so với bất kỳ một quốc gia nào ở trên thế giới đúng không? Nhưng đây không phải là chuyện đùa, mà đây là một quy định thực sự ở Uruguay, đặc biệt là ở Montevideo, thủ đô của nước này. Chục năm nay, từ năm 2015, chính quyền đã ban hành luật cấm các nhà hàng, quán ăn, trường học và thậm chí là cả căng tin bệnh viện đặt lọ muối, sốt marrone ở trên bàn. Muốn dùng thì phải yêu cầu nhân viên mang ra. Đây là một quy định rất nghiêm khắc. Ý tưởng của quy định này là gì? Nếu bạn không thấy lọ muối ở trên bàn, bạn sẽ ít có xu hướng rắc muối vào các món ăn. Mà nhiều khi bạn sẽ quên luôn việc xin muối và thế là vô tình giảm lượng muối tiêu thụ. Nghe thì đơn giản, nhưng đây là một chiến lược tâm lý rất thông minh của người Uruguay. Vậy tại sao Uruguay lại khắt khe với muối đến như vậy? Tại sao muối cứ như là kẻ thù? Câu trả lời nằm ở một vấn đề sức khỏe nghiêm trọng mà đất nước này vẫn đang phải đối mặt. Đó là tăng huyết áp và các bệnh tim mạch. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, gần 40% dân số Uruguay bị tăng huyết áp, một con số cực kỳ cao, thuộc hàng top ở khu vực Mỹ Latin. Tăng huyết áp không chỉ là vấn đề của từng người mà còn kéo theo hàng loạt hệ lụy như là đột quỵ, nhồi máu cơ tim và suy thận. Mà thủ phạm chính đứng sau căn bệnh này là gì? Chính là muối, mà nói đúng hơn là natri ở trong muối. Khi chúng ta ăn quá nhiều muối, ăn quá mặn, cơ thể sẽ giữ nhiều nước hơn, làm tăng áp lực lên mạch máu, từ đó đẩy huyết áp lên cao. Để bạn dễ hình dung, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo mỗi người chỉ nên tiêu thụ dưới 5 gram muối mỗi ngày, tương đương với khoảng một thìa cà phê nhỏ. Nhưng ở Uruguay, trước khi những quy định này được áp dụng, trung bình mỗi người tiêu thụ tới 9 gram muối mỗi ngày, gấp đôi mức khuyến nghị. Bật mí với các bạn rằng đây cũng là mức tiêu thụ ở Việt Nam chúng ta bây giờ. Con số này đến từ đâu? Con số này không chỉ đến từ cái lọ muối trên bàn ăn, mà còn từ những món ăn truyền thống như là thịt nướng asado, bánh mì, xúc xích, đặc biệt là thực phẩm chế biến sẵn như là thịt nguội và đồ ăn nhanh. Ở Uruguay, bánh mì là món ăn chủ đạo, xuất hiện trong hầu hết những bữa ăn. Nhưng bạn có biết được không? Chỉ một ổ bánh mì nhỏ thôi cũng có thể chứa tới vài gram muối rồi, chưa kể đến những món ăn khác. Theo một nghiên cứu vào năm 2018 của Bộ Y tế Uruguay, khoảng 1/3 số ca tử vong của nước này liên quan đến các bệnh tim mạch và tăng huyết áp là nguyên nhân hàng đầu. Điều đáng lo hơn cả là không chỉ người lớn tuổi bị ảnh hưởng, ngay cả những người trẻ, thậm chí là trẻ em cũng bắt đầu có dấu hiệu tăng huyết áp. Vì sao ư? Đó là vì chế độ ăn hiện đại với quá nhiều thực phẩm chế biến sẵn và thức ăn nhanh, trong đó lại chứa rất nhiều muối. Nhưng tăng huyết áp không chỉ là vấn đề duy nhất. Uruguay còn phải đối mặt với một vấn đề khác, đó là béo phì ở trẻ em. Uruguay có tỷ lệ béo phì ở trẻ em cũng thuộc vào loại cao nhất khu vực Mỹ Latin, với hơn 30% trẻ em từ 5 đến 15 tuổi bị thừa cân hoặc béo phì. Mà béo phì thì thường đi đôi với chế độ ăn nhiều đường, nhiều muối, nhiều chất béo. Những món ăn vặt như là khoai tây chiên, bánh quy, xúc xích, những thứ mà trẻ em Uruguay rất thích đều chứa lượng muối rất cao. Vậy nên, chính phủ Uruguay đã quyết định đó là họ phải hành động. Họ không cấm muối hoàn toàn vì làm sao mà cấm được, đó cũng là một phần thiết yếu của cuộc sống, một phần rất quan trọng. Nhưng họ muốn thay đổi thói quen ăn uống của người dân, bắt đầu từ những điều nhỏ nhất như việc loại bỏ lọ muối khỏi bàn ăn. Nhưng liệu chỉ một thay đổi nhỏ như vậy có đủ giải quyết vấn đề hay không? Một trong những thay đổi khác chính là giảm muối trong bánh mì, món ăn không thể thiếu của người Uruguay. Từ năm 2016, những tiệm bánh mì ở thủ đô Montevideo được yêu cầu giảm 10% lượng muối trong bánh mì và phải ghi rõ cảnh báo về muối ở trên bao bì. Ngoài ra, những cửa hàng cũng phải cung cấp ít nhất là 10% thực đơn không thêm muối để khách hàng có lựa chọn lành mạnh hơn cho bữa ăn của mình. Nhưng, việc cấm lọ muối có ảnh hưởng đến văn hóa ẩm thực của người Uruguay hay không? Bởi vì Uruguay là một quốc gia nổi tiếng với món asado,
thịt nướng ở trên than hồng, đậm đà, thường được thêm muối để tôn hương vị tự nhiên của thịt. Người Uruguay tự hào về món này đến mức họ coi nó là một phần của bản sắc dân tộc. Vậy khi lọ muối biến mất trên bàn ăn, người dân sẽ cảm thấy thế nào và họ phản ứng ra sao? Câu trả lời chắc chắn là có tranh cãi. Nhiều người dân, đặc biệt là những người yêu ẩm thực truyền thống, cảm thấy quy định này hơi bị quá đáng. Những khảo sát ở Montevideo đã được đăng tải trên những tờ báo và nhiều ý kiến cho rằng những món truyền thống của Uruguay mà không có muối thì còn gì là truyền thống nữa. Một số nhà hàng cũng phàn nàn rằng quy định này làm giảm trải nghiệm của thực khách, đặc biệt là khách du lịch, những người đến Uruguay để thưởng thức món asado chuẩn vị và phải có muối. Nhưng cũng không ít người ủng hộ. Nếu bỏ lọ muối mà giúp cứu tính mạng con người thì đó là cái giá đáng phải trả, dù món ăn thường nhạt đi hơn một tí. Ngoài ra, nhiều phụ huynh, các bậc làm cha làm mẹ ở Uruguay cũng cảm thấy yên tâm hơn khi con cái họ ăn muối ít hơn tại trường học. Các trường học ở Uruguay không chỉ bỏ lọ muối mà còn thay đổi thực đơn căng tin, giảm bớt các món chiên rán và tăng cường rau củ. Thú vị hơn, quy định này còn dẫn đến một xu hướng mới, đó là các đầu bếp ở Uruguay bắt đầu sáng tạo ra những món ăn ít muối nhưng vẫn đậm đà. Ví dụ họ dùng những loại thảo mộc của địa phương, hoặc thậm chí có người thử nước cốt chanh để thay thế muối. Điều này cho thấy, dù có tranh cãi, người Uruguay vẫn tìm cách thích nghi và sáng tạo để giữ gìn hương vị ẩm thực của mình. Để các bạn có cách nhìn rõ hơn, hãy so sánh Uruguay với một số quốc gia khác, một số đất nước khác ở trên thế giới. Như chúng ta đã đề cập, mức tiêu thụ muối trung bình ở Uruguay là 9 gram mỗi ngày. So với Thái Lan, quốc gia ăn mặn thuộc vào loại nhất nhì thế giới, thì mức ở Thái Lan là 10 cho đến 12 gram mỗi ngày. Uruguay thấp hơn một chút. Ở Thái Lan, muối đến từ nước mắm, các món gỏi cay. Nhưng khác với Uruguay, Thái Lan chưa có chính sách cấm lọ muối mà chỉ khuyến khích giảm muối qua những chiến dịch truyền thông. Trong khi đó, những nước như là Phần Lan và Canada lại là những tấm gương sáng trong việc giảm tiêu thụ muối. Ở Phần Lan, từ những năm 1970, chính phủ nước này đã hợp tác với những nhà sản xuất thực phẩm để giảm muối trong bánh mì, xúc xích. Và kết quả, mức tiêu thụ muối giảm từ 12 gram một ngày xuống còn 7 gram một ngày và tỷ lệ tăng huyết áp cũng giảm đáng kể. Uruguay dường như đang học hỏi từ mô hình này, nhưng cách làm đận chấp Nam Mỹ hơn, tức là vừa nghiêm khắc lại vừa sáng tạo. Còn ở Việt Nam, theo một nghiên cứu được tiến hành từ năm 2019, người Việt Nam tiêu thụ khoảng 9 đến 10 gram muối mỗi ngày, tức là cũng tương đương với Uruguay. Nhưng khác với Uruguay, Việt Nam chưa có quy định cụ thể về lọ muối. Thay vào đó, chúng ta thường nghe những khuyến cáo ví dụ như hãy ăn nhạt hơn hoặc là giảm nước mắm. Có lẽ một ngày nào đó, Việt Nam cũng sẽ học Uruguay, ai mà biết được phải không nào? Vậy, sau một thập niên áp dụng quy định này, Uruguay đã đạt được điều gì? Theo báo cáo của Bộ Y tế Uruguay, mức tiêu thụ muối trung bình bây giờ đã giảm từ 9 gram một ngày xuống còn khoảng 7,5 gram một ngày. Vẫn cao hơn mức khuyến nghị nhưng cũng đã là một bước tiến lớn. Tỷ lệ tăng huyết áp ở trẻ con và vị thành niên cũng giảm nhẹ dù chưa đáng kể. Quan trọng hơn, nhận thức của người dân về tác hại của muối đã tăng lên rõ rệt. Nhiều gia đình bắt đầu nấu ăn với ít muối hơn và những nhãn hiệu thực phẩm cũng ra mắt với các thương hiệu ít muối để đáp ứng nhu cầu. Nhưng không phải mọi thứ đều hoàn hảo. Một số nhà hàng vẫn lách luật bằng cách để muối trong những lọ nhỏ xíu hoặc khuyến khích khách hãy xin thêm gia vị. Một số người dân cũng phàn nàn rằng đồ ăn ở trường học hay bệnh viện giờ đây nhạt như nước ốc. Điều này cho thấy thay đổi thói quen ăn uống không phải là chuyện ngày một ngày hai. Nó đòi hỏi thời gian, sự kiên nhẫn và sự đồng thuận của cả cộng đồng. Vậy, bài học từ Uruguay là gì? Thứ nhất, sức khỏe là ưu tiên hàng đầu và đôi khi cần những biện pháp mạnh tay để tạo ra thay đổi. Thứ hai, văn hóa và sức khỏe có thể dung hòa miễn là chúng ta sáng tạo và cởi mở. Và thứ ba, đừng xem thường những thay đổi nhỏ như việc bỏ lọ muối ở trên bàn ăn. Đôi khi, chính những điều nhỏ bé ấy lại tạo ra những tác động lớn. Các bạn nghĩ sao về quy định của Uruguay? Bạn có ủng hộ việc bỏ lọ muối khỏi bàn ăn hay không? Hay là bạn thấy nó hơi quá đáng? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận.